Yes sir. Đi thôi. Candy, Candy, tỉnh lại đi, Candy. Bọn nó đã cướp hết vũ khí của chúng ta rồi. Là bọn nào làm chuyện này? Là bọn Alibaba. Candy, Candy. Hôm nay mày đã có công. Tao sẽ chở cho mỗi đứa một khẩu súng. Tự chọn đi. Bây giờ ba chúng mày về vị trí canh gác đi. Yes sir.